cái gì, ăn cái lòn là ăn cái gì. Bún, một bún cô để ít bún. Rồi mấy em ăn ham con để với chú nè. Đồ ăn cái lòn 70 thứ, sao ăn cái lòn 3 thứ. Dạ. Đủ quá, con ăn lại đủ 3 kìa. Mình cho nó. Bún riêu, bún riêu. Ê, ông đó có ông có biết đủ không ông mà ông nhào xuống đủ cái nồi đó hả? Gì mày nói mạnh lên đi. Trời ơi, con bị đụng rồi. Nói thối hoài. Mày chết. Mày hết bệnh rồi đó. Còn cho thối hoài chứ ăn. Tụ mù mã rồi mà mổ. Dạ. Tôi có lòng chứ không có gầu. Chết trời. Tụ má nó còn lòng một bầy. Tôi mua cái lòn này anh ơi, khăn giấy này chùi vô quá. Chuyện cù mình bỏ quá. Chuyện mới mình đem gì. Chị sao mà bận cái bao dữ thằng bự à chị. Trời ơi chết luôn à. Thôi cô còn nước lạnh. Cái lòng trồng gió. Đều nước lạnh không biết rồi. Đều không. Không liêm lòng. Cái còn công lông. Thôi đúng rồi ở đây. Thôi thôi cô bán chè. Thôi cô bán đổ cái này cho lạnh. Chè ha. Trời ơi chết luôn rồi. Quá tay cái gì Vân đó ơi, mẹ ăn lòn chưa? Tụng má mày, ba ca mày ăn lòn ở xứ nào? Đụng má mày ăn lòn xứ nào mà cho người ta biết đi. Đừng ngại. Đừng ngại. Đừng ngại mấy chú ơi. Tụi tôi nè. Đủ tôi nè. Trời ơi, nói được cái kìa mạnh quá. Trời ơi, chợ nổi này. Đủ hết chợ. Tôi đủ không còn một người. Đó anh bắt được em. Đó anh bắt được em. Đó, trời. Đứa nào bắt được làm gì? Đứa nào bắt được. Đứa nào không bắt được làm chó. Rồi chạy chứ. Ở đây nè, ở đây nè. Ủa đâu, ở đây nè. Làm sao cho đều nè. Tay bở coi. Tay bở. 2, 3. Đủ cái bánh xong. Cho dính là dở lên rồi. Dính chưa, có chưa mà. Ôm hả? Nay đi ra ngoài chị. Nay chị đi chợ nổi. Cái lòn chị nổi hơn chợ. Trời ơi, đủ hết trơn ở sớm này mà đâu có chừa. Biết rồi. Không có chết luôn. Không đủ chị ớt hơn. Kim Anh. Tặng em hả? Ừ, tặng cái đó. Cái gì đó vậy? Cái này là con cặc khỉ. Hình ảnh kia dân đó. Quên. Mày lấy gì hả? Cái
Này mùa đông ơi. Đó. Mập ú. Trời đất ơi, mập ú. Hát cái bài gì bài gì? Biết, hỏi ta. Chị Kim. Con mèo hả? Mình ra đây. Làm về nhảy bả hay về? Mình nhảy cho ông bản. Danh mạng là nổi tiếng luôn. Để mình nhảy cho ông bản. Để mình nói cho mà nghe. Để nói cho mà nghe. Để nhảy cho bạn. Vô. Tao chị vô đi cưng.